OK, sau đây đọc nên nhóm thanh khê ngày nào mình tỏ mình lên game rua sau vài mua bao nhiêu mình tỏ theo đàn ngày nâng cứ nhóm lên episode gì đọc bốn chun này tỏ cái này hồi mà ngày nâng cứ lên bắt máy cứ chơi sao sao mình tên vô mày ơi mình lên sao chơi cái này cứ đứng bên game nâng ôi bộ bạn làm mình tên hay ngày nâng cứ nhóm mình lên episode gì đọc bốn chun này tỏ cái này hay bộ bạn thuê video mình tên mà ngày nâng được sao vì đam gì dần vì chập đam gì dần phò phong số bốn này hết khả năng mình đến cứ số bốn bộ này up rank tới về lên cho mỗi bộ hết đồng bày ô rank về chân hết khả năng mình đến hay có một bạn thôi video đây cứ một bạn thôi video mình đến mà nghe nè này hay có xong tôi upload phong hàng cái dứt dào video chân để tỏ cái mời video nó hay xong một like chú subscribe cho này bọn nhóm hay đặt cái đăng để mui phong đồng bày khơi video nhóm ban lươn vậy mình upload mời chúng luôn còn ở khơi video nhóm tê này này và thật xua nhóm thay nhóm đã upload video chứ gặp bất nhóm upload vì ngay khi nhóm upload một đó này tại upload đã có đã bán subscribe đã cần đăng chứ còn các bạn đài bởi còn khởi bán lươn chứ subscribe cho nào bao nhóm đã cần đăng nếu mùi máu hay like video phong hay bởi nãy cho chất nhóm cũng phải comment là bán tràn hay hashtag hay đã đọc kê cho mọi đã lấy đọc hay đã kê với rồi cho mọi nhóm mình cả lãng chật về nhóm khơi nữa mình cả lãng chật ok chân em sau này nâng để đó khi nên mơ lên lên đăng này cứ đừng là cọp ấy ok chân mơ nhắn này nhóm quy mơ đã bye bye ok ok nâng ngày play mùi thiệt nâng ngày episode ti đập bay hay nâng ti đập buôn ti đập ra mọi nhóm cứ bị miền bảnh hà copy rai bọn chỉ riêng nhóm cứ tha vì ở chỗ tệ bởi bọn chỉ riêng nâng nhóm bán tinh kê ấy ta đừng bảnh đá vì miền bảnh hà chỗ copy rai chứ nhóm remove sẽ lấy vì tranh chứ việc lưu thế hay episode ti đập buôn mọi nhóm có à việc gối mốt nâng có nhóm remove tranh đại sao vì miền bảnh hà copy rai thôn thông ngô á nằm mùi vì chỗ bọt copy rai sao đóm phòng đại phụ mạ nhóm việc bở tới lưu chlo mà cứ copyright giả hao mình tên hay nhóm bạn remove tranh mùi ấy hay nơi episode thì đập bay nên thì đập ram tít anh nó lưu giờ lên đi ok chăng cảm ơn để tỏ mình mình rồi bye bye. I'll make a name in history, be one of the greats. I've got the traits that you need to get past the gates. Man, I don't wait, I exceed every single day. A different breed, yeah, I put it on display. Got all I need and it's up inside my brain. I will succeed cause I tell myself that every day. Y'all will concede and remember the name. Shout out to Fort Minor cause it's 50% pain. But that 5% of pleasure's why I'm still in the game. And I exceed every measure by hard work, I'll explain. It's early mornings and late nights. It's fight and sleep, that's the hardest fight. But when you sleep, someone's passing by. You better try harder and fight smarter to go farther. Become your own monster, call a self-starter. And we gonna take it slow, and we gonna make it out this hole. And ain't nobody stopping us, no. So watch me as I go, watch me as I grow. And we ain't gonna take it slow, and we gonna make it out this hole. Nobody stopping us, no. So watch me as I go, watch me as I go. Yeah, I'm the fucking show. Yeah, let's go. Yeah. I said, what's up, what's up? Y'all gonna step up, step up. I'm the best as they come. Call me blessed, I'm the one. Spitting raps like the sun. Fire blast out my tongue. Staying forever young. If you play me, you're done. Look out, I'm about to make it. I ain't faking. Wolf was breaking. And these fans have all been waiting patiently to see me take it. I think that it's time to stake it. Call me Drake, the charts I'm taking in. I make all of these statements cause my mind's never complacent. Yeah. Lately I've been on some different shit. I'm making beats, filling seats, man it's fucking lit. And I proceed with my degree in making fire hits. I think I got just what you need, girl, try a sip. She drank the Kool-Aid, I can see it on your lips. She wanna party with the best, yeah, grab a fifth. I'm tripping hard on this beat, man my mind's lit. Back
back and forth from what I want and what I'm gonna get. I keep my head down, grind up, moving on. I keep my mind clear as I write every song. Nothing's off limits, no opinions, nothing's wrong. I free my mind every time, trying to keep it going. 100 songs in 100 weeks, what the fuck? Yo, how these dudes keep writing? Do they cheat or what? Nah, bitch, we just know how to get what we want. And we're good at what we do, cause it's never enough. I ain't playing anymore, I'ma shut the door, ignore all the fucking hitters, turn them into corpses. So sore, I'm ripping on these vocal cords, they like swords cut deep as my words are born, I'm upset. Cause ain't nobody heard of us yet. A few mil on the first man bet, and we ain't never ever gonna forget. I fill my time with blood and sweat. Y'all make this shit worth it. Y'all give a man purpose. Y'all make a man kill it when I'm performing these verses. It'd be a disservice if this music never surfaced to the top of this circus. All this time, it'd be worthless. Let's go, I'ma be first, bitch. All I do is work this. Party hard, deserve it. Then back to the verse, bitch. They gon' need a nurse, quick. Put them in a hearse, shit. Using every word to get heard by this earth, bitch. I love playing this game. I ain't rapping for the fame. Nah, I rap to make a name. To be heard and make a change, yeah. To be heard and make a change. Yeah, I just wanna make a change. Yeah. Let's go. Yeah. I said, what's up, what's up? Y'all gonna step up? I'm the best as they come. Call me blessed, I'm the one. Spitting raps like the sun. Fire blast out my tongue. Staying forever young. If you play me, you're done. Look out, I'm about to make it. I ain't faking. Woofers breaking in these bands. I'm falling, waiting patiently to see me take it. I think that it's time to snake it. Call me Drake, the charts I'm taking in. I make all of these statements cause my mind's ever complacent, yeah. Lately I've been on some different shit. I'm making beats, filling seats, man it's fucking lit. And I proceed with my degree in making fire hits. I think I got just what you need, girl, try a sip. She drank the Kool-Aid, I could see it on your lips. She wanna party with the best,